Giữa cuộc sống tất bật hàng ngày, chắc ai cũng có một người bạn cùng đồng hành để xua tan những vất vả lo toan lo lắng trong công việc, học hành. Những người bạn đó là ai? Đó là những con thú mà chúng ta vẫn nuôi. Đối với mỗi người, chúng có thể là những chú chim hay những chú mèo. Còn đối với tôi thì chú chó Bill là một niềm vui lớn, giúp tôi xua tan đi những mệt nhọc lo toan sau một ngày học hành mệt mỏi. Chú chó Bill được bác tôi cho từ khi tôi mới lên 6 tuổi. Nó trông rất to bằng cái xe đạp của tôi. Nó khoác lên mình một bộ màu lông màu vàng rất dịu, và cái đầu của nó tròn tròn, lúc nào cũng lắc trông rất ngộ. Bill có đôi mắt tròn màu nâu đậm. Chiếc mũi của Bill nhỏ nhỏ xinh xinh, lúc nào cũng ương ước. Những chiếc râu mép nhỏ trắng như cước. Bill có những chiếc răng nanh nhỏ trông rất sắc bén. Khi nó ngủ lại nhe ra những chiếc răng trông rất dữ tợn. Hai đôi tai của Bill lúc nào cũng vểnh lên nghe ngóng. Hai đôi chân của Bill hơi gầy, có những chiếc móng đeo đi rất nhẹ nhàng. Bill có cái đuôi dài và xù lên giống như cây chổi, lúc nào cũng phe phẩy, nhìn rất ngộ. Tôi nhớ mãi vào mùa thu năm trước, Bill mắc một căn bệnh hiểm nghèo. Ba mẹ tôi cố gắng chạy chữa nhưng bệnh tình của Bill vẫn không hề thuyên giảm. Bill ngày càng yếu dần. Thấy Bill như vậy, tôi khóc nhiều lắm. Có lúc tôi còn xin ông tiên cho tôi được thế bệnh cho Bill, mặc dù biết đó chỉ là một ước mơ, một ước mơ không bao giờ có thể thực hiện được. Rồi một buổi chiều đầy mưa, Bill không còn ở trên thế gian này nữa. Tôi ôm lấy Bill và khóc òa lên. Tôi không bao giờ có thể quên được chú chó Bill thân yêu này, bởi nó đã giúp đỡ cho gia đình tôi rất nhiều. Mỗi khi đi học về, vừa bước qua cánh cổng nhà thì thứ mà tôi thấy đầu tiên chính là Bill. Nó quấn quýt lấy chân tôi, đuôi phe phẩy mừng rỡ, làm cho tôi quên đi hết những mệt nhọc. Khi màn đêm buông xuống, mọi người đều chìm trong giấc ngủ thì nó lại thức giấc canh nhà. Nhiều lúc chỉ nghe được tiếng động nhỏ, nó lại sủa lên làm cho cả nhà thức giấc. Đáng ca ngợi nhất là đức tính trung thành của chúng. Có những chú chó mà dù chủ có ở đâu thì chúng vẫn có mặt ở bên cạnh. Lúc chỉ có một mình, chúng còn có thể là người bạn ở bên cạnh để xua tan đi cái cảm giác cô đơn đó. Gia đình tôi rất quý Bill. Biết bao kỷ niệm buồn vui của gia đình mà có Bill cùng chia sẻ. Bố tôi nói nó không còn là một chú chó, mà nó như một thành viên thân thiết trong gia đình, dù đã đi xa khỏi thế giới này mãi mãi, nhưng hình ảnh của Bill lúc nào cũng hiện lên trong tâm trí tôi. Tôi sẽ nhớ mãi Bill và giữ gìn những kỷ niệm giữa tôi và chú chó thân yêu này. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe.